em mới tìm đến các thầy cô để nhờ tư vấn về làm sao để cho em có thể là bình thường, cho em có thể là cởi mở trở lại con người thật của mình. Thì sau khi mà chia sẻ, em cũng được đưa ra những lời khuyên. Em thấy điều đó rất là đúng với em. Em cũng thấy được là cái vấn đề của mình đang xảy ra, thì em cũng tìm được cái hướng giải quyết. Em cảm thấy rất là biết ơn về bác sĩ. Điều mà em ấn tượng nhất ở đây đó là sự phong thái chuyên nghiệp của bác Trung và tất cả thầy cô trong trường. Và em cảm thấy có một sự may mắn gì đó ở đây khi mà em gặp được thầy.